Mọi người bật đèn flash lên giúp Tuấn ạ. Xin cảm ơn rất nhiều. Mùa xuân có em như đã bất ngờ, và cơn gió như khẽ mơn man lại từng nhanh hoa rơi. Em đã bước tới như em đã từng chạy trốn với anh trên cánh đồng xanh, khúc nhạc thầm lặng giữa chiều sâu xa để mình gần lại mãi, nói lời thì thầm những điều thật thà và sâu trong tim mình. Những chặng đường dài có mình mệt nhoài đã một lần gục ngã, tháng tư có em ở đây nhìn anh cười. Những cánh hoa phai tàn thật nhanh, em có bay xa, em có từ xa mãi. Tháng tư đôi khi thật mong manh, để mình nói ra những câu chân thật. Giá như tôi một lần tìm em, cô gái tôi thường nay hóa nhau mây gió. Để lại tháng tư ca sĩ Hành Tuấn và hai nghệ sĩ múa đã hỗ trợ. Thưa quý vị, là tôi thấy bài này nó phải đổi tên là Tháng Tư là lời nói dối của Tùng Dương thì nó mới đúng. Vì anh ta mời tôi dẫn cái chương trình nó bé bé xinh xinh thôi. Chứ tôi mà biết cái live show nó hoành tráng như này, tôi đã đính đá quanh người rồi. Thưa quý vị, là nhắc tới Tùng Dương là nhắc tới ca sĩ mang đậm dấu ấn cá nhân. Âm nhạc của anh ta đôi khi nó lung linh, nó rực rỡ, có khi lại gai góc xù xì. Thực ra là anh Tùng Dương anh dặn tôi là cứ tâng bốc anh lên thôi. Không biết là ở bên trong Tùng Dương đã chuẩn bị xong chưa ạ? Thưa quý vị, là Tùng Dương luôn muốn chỉn chu nhất trước khi xuất hiện trước quý vị khán giả. Đây anh Xoay ơi, xin lỗi cả nhà nhá. Vâng. Em đang bận chấm nốt cái nốt ruồi. Vâng, xin chào chị Linh, lâu lắm rồi mới gặp chị. Chào anh. Dương này, thì không biết giữa quá khứ và hiện tại ấy, thì có một cái khoảnh khắc nào khiến em chuyển giao được như Tùng Dương bây giờ không? Thực ra là có rất nhiều những cái khoảnh khắc nó tạo nên một cái quá trình. Và Tùng Dương của hiện tại chính là một trong những cái khoảnh khắc và một trong những cái quá trình đó. Vâng ạ. Một câu trả lời rất là Tùng Dương thưa quý vị. Theo anh được biết thì Tùng Dương có thể giả giọng người khác rất là giống, đặc biệt là bún diva của Việt Nam. Thì hôm nay Tùng Dương có thể giả giọng luôn tại đây được không? Thì thật ra là bốn người chị diva của Tùng Dương thì chơi rất là thân với Dương. Và Dương cũng rất là hay giả giọng để trêu các chị. Thì hôm nay coi như là mình giả lại một lần nữa để coi như là một món quà dành tặng đến cho bốn người chị diva của mình nhá. Vâng, xin mời anh. Người đầu tiên này. Xu em đầu cơn gió. Quý vị có đoán được ai không ạ? Em hoang tóc bên hồ. Khi sen hồng mới lên, miệng ngọt hạt tứ tâm, xu em hài nhúng gấm. Xu em cất sen hồng. Vâng ạ, rất là giống diva Hồng Nhung rồi. Bây giờ mình chuyển qua diva Mỹ Linh. Chị Mỹ Linh. Rồi em mơ thấy, thấy anh nhìn và em. Vâng, hình như diva Mỹ Linh là chỉ nhún có một hông thôi ạ. Thấy tiếng anh cười và lời anh nói lúc anh làm em. Mới xa sức mình. Rồi em mơ thấy, thấy anh cười đây. Và rồi lại thấy em nằm mơ những giấc mơ buồn. Chuyển qua đi ba Thanh Lan. Lâu lắm rồi anh không đến chơi à? Cây sen đã lá bạc như phôi. Người ta sẽ phong
rồi đó chứ quan trọng người. Bài hát sơ phơ, bài hát viết không nên lời. Đã vội, đã vội lãng quên. Thưa quý vị, là không chỉ giả giọng giống mà là phong thái cũng rất là giống. Thì người cuối cùng chắc tôi không cần phải đoán nữa đúng không ạ? Diva Trần thì chơi rất là thân với Dương, nhưng mà thật ra là giả lại không có giống lắm. Thế nhưng mà thôi, tôi cứ giả nhá. Vâng. Cái tên tiếng khóc của em ở nơi môi anh, đúng chưa? Bàn tay lã chã chảy rớt nụ gai đớn nào ấy. Về đi anh ngỡ, ngày dài cả hơn một mùa. Cái tên em mà những ngón tay chảy sức của em bằng anh ấy. Mà đặc biệt là Hà Trần lúc nào đến là cũng mang theo bí mật. Vâng, không để làm mất thời gian của quý vị, sau đây chúng ta sẽ đến với một nhạc phẩm gây bão thời gian qua. Vâng, xin mời anh. Cảm ơn anh Xoay rất là nhiều. Xin mời quý vị cùng đến với ca khúc Ngày Chưa Giông Bão. Đó, Bùi Lan Hương, Bùi Lan Hương. Bùi Lan Hương. Người ta yêu nhau như cơn sóng vỗ, quanh bao năm không buông mặt hồ. Tuyền anh đi xa bờ thì em vẫn dõi chờ. Giống, giống. Xin xin em mưa rất hờ. Anh nâng niu em như đóa hoa. Em xem anh như trăng ngọc ngà. Thế gió như mây vàng yêu xu nắng dẫu chẳng san bao la đến nơi đâu anh khi anh qua thung lũng và bóng đêm ghi bàn chân để khiến anh chẳng còn nhớ em. Nhạc sĩ nghệ sĩ Bùi Lan Hương.